Đây thưa quý vị, đây chính là những hình ảnh đời thường nhất của một thành phố được coi là thung lũng Silicon của Trung Quốc, thành phố Thâm Quyến thuộc tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc. Thâm Quyến là thủ phủ công nghệ, cũng là một siêu đô thị, gọi là siêu đô thị toàn cầu luôn. Nói chung là cứ đặt vào một cái là cái cửa nó mở thôi và ra thôi. Đó. Thưa quý vị, đây là những cái phần cơm chúng ta tự chọn này. Có nghĩa là chúng ta sẽ chọn đồ ăn, sau đó là vào lấy cơm riêng. Và mỗi cái bát đồ ăn như vậy này thì sẽ có cái giá riêng. Ở những cái chỗ mà chúng ta thấy nhiều xe máy như vậy này, hay là nhiều những phương tiện khác thì thường đa phần là nó sẽ... Đây, sang bên này có vẻ là phồn hoa đô thị hơn đây. Đó, thưa quý vị, Linh vừa gọi một suất cơm và cái suất cơm này có giá là 25 tệ. Thì tương đương với khoảng là 95.000 rồi, tính theo cái tỷ giá gần đây. Đó, khoảng 90 cho đến 95.000. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại đây Linh đang có mặt tại nhà ga Nam Ninh Đông thuộc thủ phủ Nam Ninh của tỉnh Quảng Tây Trung Quốc. Và một lát nữa thôi thì Linh sẽ có một hành trình di chuyển từ đây để đến với một nơi được gọi là thung lũng Silicon của Trung Quốc. Đó là thành phố Thâm Quyến của tỉnh Quảng Đông, một thành phố rất là phát triển của Trung Quốc. Đó, thưa quý vị, rất là đông người luôn. Và cái chuyến tàu của Linh thì cũng sắp đến rồi, chỉ còn khoảng 20 phút nữa thôi. Ở đây thì là cái nhà ga gần như có thể coi là cái nhà ga trung chuyển lớn nhất của tỉnh Quảng Tây rồi. Đó, và khi mà đi đến đây thì mọi người có thể là từ đây đi đến rất là nhiều những địa điểm khác. Thưa quý vị, sau khi di chuyển khoảng 3 tiếng 30 phút ngồi trên tàu cao tốc thì hiện tại Linh đã có mặt tại nhà ga Thâm Quyến Bắc của tỉnh Quảng Đông rồi. Và với những gì mà Linh đang nhìn thấy đây thì nhà ga này cũng có mật độ di chuyển cũng rất là đông, rất là nhiều người. Đó, ở đây là một trong những cái lối ra của nhà ga này. Và để mà chúng ta vào bên trong thì chúng ta sẽ đi qua cái cửa này này, hoặc là cái cửa bên này. Đó, đây là những cái hệ thống gọi là cầu thang cuốn để họ có thể là đi lên một cách nó tiện lợi, một cách nó đỡ mất sức hơn. Hoặc là chúng ta có thể đi bộ ngay ở bên dưới này luôn. Đó. Và lúc nãy thì Linh đã ra từ một cái lối ở trên kia, và từ đây thì chúng ta có thể đi về nhà, đi về khách sạn chẳng hạn, bằng cái việc là đi những cái phương tiện ví dụ như là xe buýt công cộng này, hay là taxi, hay là có cái tuyến metro ở dưới lòng đất luôn. Đó. Linh sẽ quay xung quanh đây một chút, xong rồi thì Linh cũng sẽ bắt một chiếc taxi và đi về khách sạn thôi. Đó, thưa quý vị khán giả đã có thể thấy rồi đây. Đấy, đây là một trong những cái góc nhìn về nhà ga này. Trông nó cũng rất là bề thế, có vẻ là cũng không phải là mới lắm đâu, nhưng mà về cái kiến trúc này thì Linh thấy vẫn còn rất là hiện đại. Và bên ngoài này thì chúng ta sẽ thấy những cái điểm ví dụ như là đổi tiền này, hay là những nơi mà những cái máy để bán đồ uống, đồ ăn. Đó, đây là những cái máy bán đồ uống này. Đó, máy bán đồ uống tự động thì chúng ta hoàn toàn có thể vào đây quét mã và lấy đồ uống. Ngoài ra thì cũng rất là nhiều những cái gian hàng bán những cái đồ ăn. Đó, chúng ta có thể vào trong kia này. Đấy, trông nó rất là hoành tráng luôn. Và hoàn toàn là chúng ta có thể lên hoặc là xuống cái khu vực tàu điện ngầm ở bên phía dưới bằng những chiếc thang máy như là ở bên này đây. Đấy. Lúc nãy thì Linh đã ra bằng cái lối ra ở trên này. Và cái việc ra ở cái khỏi nhà ga này thì những người Trung Quốc người ta không cần phải một cái thao tác gì nó quá là lâu cả. Họ chỉ cần dùng cái căn cước công dân của họ thôi. Và họ đến, sau đó thì quét vào một cái mã ở trên này. Nói chung là cứ đặt vào một cái là cái cửa nó mở thôi và ra thôi. Đó, Linh thì
mình là người nước ngoài cho nên là mình sử dụng hộ chiếu thì mình sẽ cho cái người kiểm soát hộ chiếu ở trên kia người ta kiểm tra một cái là mình cũng sẽ ra ngoài thôi. Đó. Và để mà bây giờ chúng ta tìm đường về nhà thì khi mà Linh bước ra thì Linh thấy một cái nơi như này đó, và nó có những cái chỉ dẫn, những cái mũi tên cụ thể rồi để chỉ đi đâu đó. Đó thì bây giờ chúng ta sẽ thử bước lên trên này nhé. Thâm Quyến là thủ phủ công nghệ, cũng là một siêu đô thị, gọi là siêu đô thị toàn cầu luôn. Đó, một cái thành phố rất là phát triển của Trung Quốc. Tuy nhiên là Linh mới đặt chân đến cái khu vực nhà ga của họ thôi. Một lát nữa khi mà mình đi trên đường hay là mình những cái ngày sau đó thì mình có nhiều thời gian hơn thì sẽ quay được nhiều những hình ảnh khác hơn. Đó, ở đây thì có những cái chỉ dẫn rất là cụ thể rồi. Ví dụ như là đi xuống bên dưới này thì chúng ta có thể là đi đến cái nơi chờ xe này, hoặc là chờ metro, những cái tuyến tàu điện ngầm, hay là cái nơi đỗ xe. Nơi đỗ xe cũng ở bên dưới. Đó. Và chắc chắn là xuống dưới này thì nó sẽ còn rất là rộng nữa. Đó, nhưng mà mình sẽ đi ở xung quanh đây trước đã. Ở trên này là một cái góc cho những người dân hút thuốc này. Đó, không đi taxi nữa mà Linh sẽ lên cái chuyến tàu điện ngầm này để đi về, nó tiện hơn cũng như là rẻ hơn. Đó, bây giờ thì lên tàu thôi mọi người ơi. Thưa quý vị, Linh vừa ra từ cái lối ra này. Đây là một lối ra của tàu điện ngầm. Và đây là những hình ảnh đầu tiên về cái khu vực mà khách sạn Linh thuê trong những ngày hôm nay. Kia cũng lại là một cái ga tàu cao tốc khác mọi người ạ. Và đây là ga cao tốc Thâm Quyến. Ga này thì có lẽ là ga lâu đời nhất của thành phố này, bởi vì là trông nó nhỏ, với cả là nó cũng khá là cũ kỹ, không được hoành tráng như là cái ga Thâm Quyến Bắc vừa rồi. Và cái vị trí này cũng là cái vị trí mà gần với cửa khẩu La Hồ. Đây là cửa khẩu kết nối giữa Thâm Quyến của Trung Quốc đại lục và đặc khu tài chính Hồng Kông, đặc khu hành chính Hồng Kông. Đó, chỉ sau cái tòa nhà này thôi. Đó, kia là cái khu vực cửa khẩu này, sau ngọn núi kia thì cách biệt nhau bởi một con sông là sông Thâm Quyến. Thì ngay bên đó thôi đã là Hồng Kông rồi. Tuy nhiên là cái visa của mình ấy thì chỉ đi được ở trong Trung Quốc đại lục thôi. Linh thì chưa xin cái visa Hồng Kông, vậy nên là chúng ta sẽ không thể nào sang Hồng Kông được. Để mà sang Hồng Kông thì chúng ta cần phải xin một cái visa riêng nữa mọi người ạ. Đó. Và bây giờ thì từ đây Linh sẽ đi về cái khách sạn của mình. Hành trình đạp xe lại bắt đầu. Thành phố này cũng không có xe máy điện để cho thuê giống như là ở những thành phố khác, kiểu như là Nam Ninh chẳng hạn, hay là Quế Lâm mà trước đó Linh quay. Chỉ có xe đạp thôi, cho nên là lại tiếp tục phải đạp xe rất là nhiều rồi. Đó, dần dần thì chúng ta sẽ đi vào những cái khu dân cư nó đông đúc hơn. Ở đây thì có những cái tòa nhà, hầu hết là những cái tòa nhà cao lớn. Tuy nhiên là trông thì có vẻ là khá là cũ kỹ rồi. Và Linh vừa tìm hiểu xong thì đây là quận La Hồ. Đây là quận trung tâm cũ của Thâm Quyến. Đó, khu này là khu phát triển đầu tiên nhất của Thâm Quyến. Tuy nhiên này thì bây giờ cái quận chính của Thâm Quyến này, những cái quận mới hơn, hành chính gọi là phát triển hơn, đó là quận Phúc Điền. Đó, thì trong tập khác thì Linh sẽ đến đó để quay chia sẻ cho quý vị khán giả. Còn bây giờ thì chúng ta hãy xem những hình ảnh đầu tiên về Thâm Quyến. Lúc nãy ở bên Thâm Quyến Bắc ấy thì thời tiết nó còn đẹp. Tuy nhiên là sang đến đây thì trời âm u rồi. Từ vị trí đó để đến đây cách cũng khoảng gần 20 km mọi người ạ. Và mình đã đi những chuyến tàu điện ngầm để đến đây. Có lẽ phía trong này là một cái khu chợ thì phải. Thấy cũng khá đông những người đi lại. Hay là bây giờ thì Linh sẽ đi vào đây một chút. Chúng ta sẽ vào cái khu chợ nho nhỏ ở trong này để xem là giá cả ở Thâm Quyến thì như thế nào với những cái đồ sinh hoạt bình thường hàng ngày. Chưa xem đâu, nhưng mà Linh cũng dự đoán là nó sẽ đắt hơn khá so với những thành phố khác đấy. Không thể nào mà rẻ hơn được đâu, bởi vì đây là một trong những gọi là thành phố có GDP cao nhất của Trung Quốc rồi. Ở trong này nó như kiểu là một cái con phố
đi bộ cũng nho nhỏ nữa. Và cái khu chợ này thì không phải là rộng rãi gì đâu, nó chỉ có mỗi một tí này thôi thì phải. Đây này, quả na này là 9,8 tệ một cân này, 9,8 tệ một cân. Còn chanh leo là cũng 12 tệ một cân cơ, cân Trung Quốc mọi người ạ. Có nghĩa là nó phải tương đương với là 24 tệ một cân Việt Nam. Đó, cái quả chanh leo ấy, 24 tệ thì nhân lên là cũng phải tầm 80.000 rồi. Không biết là Linh có nhân đúng không nữa, trong lúc quay thì đầu nó không loát được đâu. Rất là nhiều những hàng ăn nhé. Và cái giá thành ấy, giá thành thì nó sẽ loanh quanh là xem nào. Ví dụ đây là một cái cửa hàng những cái đồ ăn giống như kiểu là đồ ăn sáng này. Đó thì Linh thấy là đúng là đắt hơn thật mọi người ạ. Đây là cao nhất là 25 tệ. Cao nhất là 25 tệ cho một món ăn. Thấp nhất thì khoảng 18 tệ. Wow. Đây là một cái cửa hàng thịt vịt, thịt gà này. Đây, cửa hàng hoa quả. Nho này là 7,98 tệ một cân. 7,98, nho xanh này coi như là 8 tệ rồi, 8 tệ, 16 tệ một cân Việt Nam. Đây là một cái gọi là một cái siêu thị cũng khá là rộng, dài thì đúng hơn, nó dài về phía sau. Đây, vào đây thì chúng ta sẽ biết giá cả thôi. Wow, táo này ăn ngon. Táo này ở Trung Quốc, táo dai này ăn ngon lắm. Hôm qua khi mà đi trên tàu ấy thì có mua cái món này, Linh có mua cái món này và một cái hộp nho nhỏ thôi là người ta tính tận 40 tệ. Một cái hộp nhỏ đấy chắc chỉ khoảng 500g. Đó, 40 tệ, trong khi ở đây có 11,8 tệ một cân thôi. Đương nhiên là ở trên tàu thì nó đắt hơn là đúng rồi. Mận này 13,8 tệ. Mận xanh này là 13,8. Ớt xanh 8,8. Thịt lợn này là 22,8 này. Đó, thịt lợn 22,8. Đó, giá cả nhìn chung ấy là sẽ đắt hơn so với những thành phố khác khoảng 1,5 cho đến 2 lần. Không biết là trong những ngày sắp tới khi mà ở đây thì Linh có thể thấy được một cái khu chợ truyền thống nào nó kiểu cổ một chút không? Giống như kiểu là ở Quảng Châu chẳng hạn. Trước đó Linh có quay một tập thì người ta vẫn bày những cái hàng hóa ra, gọi là ra vỉa hè để bán đấy. Linh thích những cái hình ảnh như thế. Thưa quý vị, đây là những cái phần cơm chúng ta tự chọn này. Có nghĩa là chúng ta sẽ chọn đồ ăn, sau đó là vào lấy cơm riêng. Và mỗi cái bát đồ ăn như vậy này thì sẽ có cái giá riêng. Thì họ ghi ở ngoài là thấy 3 đến 8 tệ thì phải, 3 đến 8 tệ cho một bát. Đó, ví dụ là những cái món như này thì chắc là 8 tệ rồi. Những cái món như này chắc là 8 tệ. Đấy, cái kiểu ăn này cũng khá là hay. Chúng ta sẽ chọn đồ ăn thôi, sau đó thì tự lấy cơm riêng. Khi mà ở Quế Lâm ấy thì Linh ăn cái kiểu đấy rất là nhiều luôn. Ở Quế Lâm thì Linh được các bạn sinh viên dẫn đi, vậy nên là mình biết rất là nhiều quán ăn. Tuy nhiên là đến Thâm Quyến ấy thì tạm thời là chưa kết nối được với ai. Công nhận là ở Trung Quốc này người ta đánh bài, đánh cờ nhiều lắm ấy. Cả cái dọc con đường này là thấy gọi là mấy mâm ở đấy. Còn các bác, các bà đánh bài thôi. Lúa Hù Middle School. Đây là trường cấp 2 thì phải. Khách sạn của Linh thì ở ngay gần đây rồi. Bây giờ thưa quý vị, khách sạn của Linh ngay ở bên này thôi. Đó, kia kìa. Đấy. Đây là cái con đường đi lại, vậy nên là có vài người ta để xe ở bên góc bên này. Thế là có hai anh cảnh sát này phải đến để gọi là dắt xe
sang cái chỗ khác để dành cái phần này nó dành cho cái người đi bộ. Đây thưa quý vị khán giả, sau khi trở về khách sạn thì bây giờ Linh lại bắt đầu chạy ra ngoài đường thôi. Tuy nhiên là trời đang đổ một cơn mưa rồi, xe cộ ở đây là cũng ướt hết rồi. Mình cũng không rõ là phải đi vào cái đường nào trước nữa, cứ đi thôi. Ở phía trước đây thì chúng ta sẽ thấy là những cái căn nhà cao tầng. Tuy nhiên là cái khu vực này thì nó là cái quận cũ, cho nên là nhà cửa ở đây thì nó sẽ không được mới mẻ cho lắm đâu. Và có vẻ như là cái khu vực này thì cũng gần với cái nơi là họ có những cái kho hàng ấy. Vậy nên là Linh thấy những cái người đàn ông họ sử dụng những cái xe giống như là xe ở Quảng Châu mà trước đó Linh quay ấy. Có nghĩa là người ta sẽ sử dụng những cái xe kéo đó để kéo hàng hóa. Cũng có thể đây là những cái mặt hàng thời trang cũng nên. Ở Thâm Quyến thì sẽ nổi tiếng hơn với là đồ công nghệ. Tuy nhiên là Linh chưa tìm ra, bởi vì là cũng mới đến đây thôi, Linh chưa tìm ra những cái khu vực đó. Ồ, đây lại là một cái khu chợ này. Và khu chợ này thì có vẻ là sẽ lớn hơn so với cái khu chợ ở ban nãy mà Linh vừa quay. Còn có cả đường để lên trên tầng này nữa. Ở đây người ta chia ra làm thành từng tầng. Trên này là tầng về rau củ quả, còn dưới tầng 1 ấy, đó là bán đồ hải sản. Ôi, khu chợ này lớn lắm mọi người ạ. Nó là ở trong một cái tòa nhà và làm thành các tầng. Ở đây thì không thấy để giá này, cho nên là muốn mua gì là phải hỏi này. Còn bên trên này thì có lẽ là đồ khô các thứ. Đây là tầng thứ 3 mọi người ạ. Trên này là thịt lợn này, hay là những cái sản phẩm về đồ khô. Đó, khu chợ này cũng rất là rộng đây. Rộng lắm. Đây chủ yếu là thịt lợn thôi. Chủ yếu là thịt lợn, các loại thịt, đồ khô. Nó cũng giống như là những cái khu chợ ở Việt Nam thôi. Hàng hóa thì cũng không thiếu cái gì đâu mọi người. Mớ rau muống hay là rau củ quả gì thì cũng đầy ắp thôi. Đây là một khu chợ kiểu khu chợ truyền thống đấy. Rau củ quả thì họ sẽ cân lên từ những mớ rau này. Đấy, rau thì người ta cũng sẽ cân lên như vậy và tính tiền. Đó, còn đây là cái khu bán hải sản đây, tôm, cua, cá các thứ đây. Bây giờ thì cùng Linh chúng ta bước ra cái hướng phía đằng trước kia mọi người nhé. Ở ngoài kia thì có một cái con đường lớn thì phải. Đi thôi. Đó, những cái xe máy ở bên Trung Quốc này thì hầu hết là có một cái màu tối tối như vậy, màu đen. Ôi, càng lúc càng mưa to mất rồi. Đây này, những cái xe mà lúc nãy Linh vừa nói này. Đây là những cái xe mà người ta kéo để chở hàng hóa. Thường thì khi mà chúng ta đến với Quảng Châu ấy, thì Linh thấy xe này rất là nhiều. Họ thường lấy về để chở vải vóc này, quần áo này. Chủ yếu là đồ thời trang. Đó, ở bên ngoài này là một con đường lớn. Và cái khu vực này là một cái ngã tư. Mưa quá cho nên là cái việc di chuyển nó cũng hơi khó. Ở đây thì cũng là những cái chiếc xe đạp thôi. Có những trụ điện như vậy nữa này. Đấy, trụ điện, trụ camera. Ở đây Linh không thấy nhiều người bán hàng vỉa hè đâu. Chủ yếu là người ta sẽ bán hàng ở trong những cái tòa nhà như vậy, thuê những cái gian hàng. Hoặc có thể là do mình chưa đi đến nhiều những cái địa điểm khác cho nên là chưa thấy những hình ảnh đó thôi. Nhưng mà khi mà đi đến những thành phố khác của Trung Quốc thì Linh thấy cảnh tượng bán hàng vỉa hè rất là nhiều luôn. Họ trải bạt ra ngoài vỉa hè và họ đưa ra những sản phẩm họ để bán rất nhiều, rất nhiều. Trời mưa càng lúc càng to và Linh đã phải vào một quán nước mua một cốc nước như vậy và đứng chờ ở đây. Thông thường thì những cái quán nước ở Trung Quốc ấy, thì họ cũng ít khi có những vị trí để ngồi giống như là bên Việt Nam mình. Có nhiều cửa hàng thì họ chỉ bán như kiểu là bán xong rồi đem đi thôi. Đó, bởi vì là mặt bằng
nhất là ở cái khu vực thành phố Thâm Quyến này thì có lẽ là mặt bằng nó cũng rất là đắt. Vậy nên là những cái quán thì đa phần là những cái quán nhỏ nhỏ, với cả là cái nước này thì nó cũng là một cái thương hiệu nước đồ uống giá rẻ đó. Vậy nên là họ không có ghế ngồi cho khách hàng đâu. Linh sẽ chờ một lúc nữa, chờ trời nó ngớt mưa hơn, sau đó thì mình lại bước tiếp ra ngoài. Có vẻ là ông trời không định ngớt mưa đâu mọi người ạ, vẫn cứ phải đi thôi. Xe để ngoài đường ướt hết rồi đây này. Ở những cái chỗ mà chúng ta thấy nhiều xe máy như vậy này, hay là nhiều những phương tiện khác thì thường đa phần là nó sẽ ở ngay một cái lối ra của tàu điện ngầm. Đây, ví dụ như bên này đây là một cái lối ra B của ga tàu Seibu Station này. Đó. Người dân thì người ta sẽ đi đến những cái vị trí gần với ga tàu, sau đó là họ để xe và tiếp tục xuống với ga tàu để đi đến những cái địa điểm khác, ví dụ như là đi làm hay là đi đâu đó. Sau đó thì đến lúc quay về thì họ lại trở về nhà ga này chẳng hạn, sau đó thì lấy xe và trở về nhà, vậy thôi. Những chiếc xe ở đây thì gần như là đều màu đen. Mình để ý là ở Quảng Châu cũng như vậy. Thì dù sao đây cũng là một trong những cái thành phố của Quảng Đông mà, cho nên là nó sẽ có những cái nét tương đồng với nhau. Đấy, chỗ này là một cái vị trí để chờ xe buýt đây. Có thể quý vị khán giả đã thấy những hình ảnh này, Linh cũng thường hay quay này. Đó, người ta cầm một cái hót rác và một cái cây chổi, sau đó là đi tìm những cái địa điểm nào mà có rác là họ sẽ quét thôi. Đây là một cái điểm để chúng ta có thể chờ xe buýt. Việc chúng ta đi những phương tiện công cộng của Trung Quốc này đơn giản lắm mọi người ạ. Nó có thể thanh toán bằng rất là nhiều những hình thức khác nhau, rất là tiện lợi. Và những cái đó thì người ta chỉ tích hợp trên hai cái app chính, đó là app Alipay và app WeChat. Đó, khi mà sang Trung Quốc thì chúng ta chỉ cần có hai cái app này thôi là đi bất cứ đâu rồi, chứ còn không cần thêm một cái gì cả nữa. Đây là những cái gian hàng rất nhỏ này. Đó, những cái gian hàng nhỏ người ta bán hàng ở bên cạnh đường. Gà, đây bán thịt lợn luôn này. Có lẽ đây lại là một cái mặt nào đó của cái khu chợ lúc nãy cũng nên, bởi vì là Linh cũng chưa đi quá xa đâu. Những cái món ăn này thì thường chúng ta sẽ thấy vào buổi sáng rất là nhiều, nó sẽ nóng hổi hơn. Thời tiết ở Thâm Quyến này vào cái thời điểm này rất là đẹp luôn để chúng ta có thể đi chơi, mát mẻ lắm. Nó chỉ khoảng 26-27 độ thôi, thời tiết mát mẻ. Tuy nhiên là tiếc là hôm nay trời mưa thôi. Đường phố thì rất là rộng rãi. Xe cộ thì cũng không phải là quá nhiều đâu, hoặc có thể là cái vị trí Linh đang ở đây thì nó không phải là quá trung tâm, vậy nên là xe cộ trên đường nó cũng không quá nhiều. Về người dân đi lại ở trên đường thì cũng như vậy luôn, chủ yếu là họ sẽ đi ở dưới lòng đất ấy. Vậy nên là ở trên mặt đất như vậy thì nó sẽ không quá là chật chội. Bây giờ á, ở những cái thành phố lớn của Trung Quốc như kiểu là Quảng Châu hay Thâm Quyến chẳng hạn, thì nếu mà có tắc ở bên dưới tàu điện ngầm ấy mọi người ạ. Nếu mà nói vui là như vậy. Đây lại có một con đường đi lên này. Cái đường này sẽ dẫn vào một cái chung cư ở trên kia. Còn đây là một cái vị trí của cảnh sát Đông Bấn Local này, Police Station. Đường đi bộ nó rất là rộng luôn, cái hành lang cho người đi bộ rất là rộng luôn. Không biết là bước nữa thì đi đến đâu luôn. Kể cả bước đằng trước, đằng sau, sang trái hay là sang phải thì cũng không rõ là sẽ đi đến đâu. Bởi vì vốn dĩ là như quý vị khán giả xem kênh của Linh thì sẽ biết thôi, đó là Linh cũng đi lang thang. Đấy, cứ đi một đoạn là thấy một người quét rác, hót rác như này.
Có thể là Linh sẽ vào cái quán cơm này trước đã, bởi vì lát nữa thì cũng không có cái ý định là quay lại với cái con đường này. Thấy quán cơm là vào luôn, bởi vì là cũng 2 ngày rồi là chưa được ăn cơm. Đó. Việc tìm những quán cơm ở đây là nó cũng tùy duyên lắm. Lúc không biết là gọi như thế nào đây. Để xem. Đây rồi. Mình sẽ lấy cái khay ở đây. Chưa lì. Đó. Xào phan à? Hảo rồi. chưa cơ. Chưa cơ. chưa cơ.好的。这个。加这个一个15。不要。好的。Ok. Xem một suất ăn như vậy là bao nhiêu tiền? 25. Ok, một suất ăn như vậy là 25 tệ mọi người. 25 tệ. Ok. Đó, thưa quý vị, Linh vừa gọi một suất cơm và cái suất cơm này có giá là 25 tệ. Thì tương đương với khoảng là 95.000 rồi, tính theo cái tỷ giá gần đây. Đó, khoảng 90 cho đến 95.000. Và cũng được một vài miếng thịt, rồi thì là một miếng cá, đó, và cà tím cũng như là rau xanh. Tuy nhiên là toàn là dầu mỡ thôi. Đấy, bây giờ mời quý vị là ăn cơm tối cùng với Linh. Lát nữa khi mà ăn xong ấy, thì Linh sẽ đi ra ngoài và tiến gần hơn đến với một cái tòa nhà Linh thấy khá là ấn tượng khi mà đứng từ phía xa. Và có lẽ đấy là một cái tòa gọi là biểu tượng của cái quận La Hồ này. Đó, may quá là sau khi ăn cơm xong thì trời cũng ngớt mưa rồi. Và Linh lại đang tiếp tục bước lên theo cái hướng ở trên này. Sau cái tòa nhà đây này thì lại có một cái tòa nhà khá là cao. Linh nhìn thấy từ xa cũng khá là ấn tượng. Bây giờ thì mình sẽ bước đến với cái khu vực đó, đến cái chân của tòa nhà đó để xem là ở đó thì có gì đặc biệt không. Trong lúc đi bộ như vậy thì Linh cũng xin chia sẻ một vài những cái câu chuyện liên quan đến cá nhân. Đó là gần đây thì Linh cũng có khá là nhiều khán giả nhắn tin gọi điện cho Linh hỏi về tour đảo Hải Nam ấy. Đó. Tuy nhiên là cái video đó thì Linh đã quay hơn 1 năm rồi, có lẽ phải gần 2 năm rồi. Và cái giá thành lúc đó là hơn 4 triệu, bởi vì là được Trung Quốc người ta trợ giá cho nên là mới có cái giá thành rẻ như vậy. Nhưng mà vào thời điểm này thì cái giá nó đã trở về giá gốc rồi, cho nên là nó đã quay trở về cái giá là 6.990.000 cho 5 ngày 4 đêm tại đảo Hải Nam thì phải. Đó. Bởi vì là Linh có rất là nhiều những tour du lịch liên quan đến Trung Quốc, vậy nên là cũng không thể nào là bây giờ nhớ được cái giá chính xác đâu. Tuy nhiên là so với cái giá thời điểm đó thì chắc chắn là đã cao hơn rồi. Đó, tuy nhiên vậy nên là cũng có khá là nhiều khán giả thắc mắc, cho nên là thông qua video này thì Linh cũng muốn chia sẻ để quý vị khán giả hiểu hơn, đó, những người đang theo dõi kênh của Linh. Thứ nữa là những cái tour đó thì không phải do Linh tổ chức ra đâu, mà là Linh hợp tác với công ty du lịch. Đó, hợp tác với công ty du lịch. Họ có những cái tour như vậy, họ tổ chức những cái tour như vậy. Và đương nhiên là cái việc Linh hợp tác với công ty nào thì chắc chắn là Linh cũng cảm thấy là họ phải uy tín. Đó, họ phải uy tín thì mình cũng mới dám hợp tác thôi. Và trước đó thì Linh đã đi tour của những đơn vị du lịch này rồi, thì Linh cũng mới dám chia sẻ đến quý vị khán giả. Đấy, thưa quý vị, cái tòa nhà mà Linh nhắc đến kìa, đó, nó ở tận xa xa kia. Cái tòa nhà này nó có hai cái như kiểu là cái hai anten ấy, nó chỉ lên trời, và ngay cạnh đó thôi còn có một cái tòa tháp cao nữa cơ. Thì lúc nãy đứng từ xa là nhìn thấy rồi, nhưng mà bây giờ vào gần là không biết là tòa tháp nó cũng bay đi đâu mất rồi. Đây là một cây cầu trên cao và cũng không rõ là khi mà mình sang đến cái đầu bên kia thì nó thuộc quận khác chưa nữa. Đó, ở bên này thì chúng ta sẽ thấy nhiều những tòa nhà cao tầng hơn, những tòa nhà chọc trời.
Cái đường này cứ nghĩ là đường một chiều nhưng mà cả hai chiều xe máy người ta đi lại. Trang trí rất là đẹp mắt luôn và có cái làn riêng. Ui, dốc này cao. Đây, sang bên này có vẻ là phồn hoa đô thị hơn đây. Ngày xưa hồi còn đi làm văn phòng thì đúng là không bao giờ nghĩ được rằng là có một ngày mình lại ở những cái thành phố hay là những cái địa điểm của Trung Quốc, rồi thì đạp xe đi lại như thế này luôn. Chưa bao giờ từng nghĩ được luôn. Thưa quý vị, cái tòa nhà mà quý vị khán giả đang nhìn thấy phía trước mắt đây, tòa nhà cao cao này này, đó, có cái anten ở trên cao cao kìa. Đó, đây là tòa nhà Diwang. Đây là tòa nhà trung tâm của quận La Hồ. Đó, thuộc thành phố Thâm Quyến của Quảng Đông Trung Quốc. Lúc nãy ở từ xa thì Linh đã thấy nó khá là ấn tượng với cái hai cái anten rồi. Bây giờ thì mình đã vào đến gần với chân của cái tòa tháp này rồi. Tuy nhiên đây không phải là tòa tháp cao nhất của Thâm Quyến đâu, mà tòa này hiện tại đang đứng thứ 3 về chiều cao tại thành phố này. Đây là Shenzhen University, Đại học Thâm Quyến. Không biết là có học sinh viên Việt Nam nào đang học tại đây không? Ở đây có một cái cây rất hay nhé. Nó một mình một đường luôn. Linh đang trên đường quay trở về với khách sạn của mình. Chỗ này thì có vẻ là trời khô hơn một chút. Ở phía bên trong kia thì hình như là có một cái khu phố đi bộ. Ngày mai Linh sẽ thử ra đây vào buổi tối và đi vào bên trong khu phố đó. Còn hôm nay thì cũng khá là mệt rồi, cho nên là sẽ đi về khách sạn thôi. Đây có những cái trụ điện nhiều khi cũng không rõ là cái gì luôn đấy. Đó, chắc chỉ là trụ điện thông thường thôi. Rất là đông người luôn này. Đó, bây giờ là khá là muộn rồi mọi người ạ. Bây giờ đã gần 23 giờ rồi. 23 giờ rồi mà vẫn khá là đông người đây. Khu phố bên kia đúng là phố đi bộ rồi. Thấy rất là nhiều những cái hàng quán và nhiều người trẻ đi lại. Xe cộ thì tối người ta cứ để ngoài như vậy. Dù là thành phố nào thì cũng như thế thôi. Buổi tối họ để ngoài luôn. Trộm cắp thì không ai lấy xe cộ này đâu. Tuy nhiên là nếu mà để ngoài như vậy thì cũng sẽ phải chấp nhận là bị ướt thôi, bị mưa thôi.
保佑有关部队快抵场的香香，展开直接撞击，羊肉运到在哪乡，谁吃谁知道。杀鸡内应，吃尽天空无绝了。从原产冠军战得的一次知识好日期，到他隐秘的自然系统，Cái đoạn đường này nó có treo những cái đèn lồng ở trên nhưng mà nó không bật điện lên, không bật đèn lên. Ở đây mình thấy nhiều cái quán người ta bán gà như này. Đó. Bình thường là hay thấy vịt thôi nhưng mà đến Thâm Quyến này là thấy nhiều cửa hàng gà như thế này luôn. Cũng bán cánh gà các thứ, gà luộc ấy. Camera nhiều vô kể. Thành phố này có lẽ là một trong những thành phố không ngủ của Trung Quốc đấy. Có điều là mình buồn ngủ cho nên là mình phải về khách sạn thôi. Cả cái dọc con đường này toàn là những cái chung cư thôi. Đấy, lâu lâu lại gặp những cái ông đi xe máy xong ông độ loa luôn. Đi ra đường là cứ bật nhạc ầm ầm luôn. Thưa quý vị, đây mới là tập đầu tiên trong hành trình Linh đến với thành phố Thâm Quyến của tỉnh Quảng Đông. Và cũng chưa quay được nhiều những cái nội dung liên quan đến đời sống cũng như là du lịch ở đây. Hôm nay thì chúng ta mới tham quan được một chút ở khu Thâm Quyến Bắc, nhà ga cao tốc của Thâm Quyến, cũng như là một vài những con đường ở quanh quanh với cái khu vực quận La Hồ. Đó, đây là quận trung tâm cũ của thành phố Thâm Quyến. Trong những ngày sắp tới thì Linh sẽ đi đến những địa điểm nổi bật hơn của thành phố này để quay và chia sẻ đến quý vị khán giả để chúng ta hiểu hơn, biết hơn những thông tin về một cái thành phố rất là năng động của Trung Quốc, thành phố Thâm Quyến. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.